Chúng ta sẽ lên trên sông nước trong 24 giờ tới trên chiếc xuồng nhỏ này và thực hiện thử thách săn tìm 15 loài sản vật đặc sắc của sông nước miền Tây. Chuyến hành trình này sẽ bắt đầu ở làng bè Sa Đéc, Đồng Tháp. Xuồng sẽ chạy dọc những con sông gạch nhỏ ở giữa hai con sông lớn nhất của Đồng bằng Sông Cửu Long là sông Tiền và sông Hậu và kết thúc ở chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ. Và nhớ xem hết video để nhận những phần quà đặc biệt mình dành tặng cho các bạn nha. Còn bây giờ thì hành trình bắt đầu. Miền Tây một nước nổi thì cực kỳ nhiều sản vật, nên để quyết định nó có là sản vật hay không thì mình sẽ dựa vào hai tiêu chí. Một là độ nhận diện của nó, tức là kiểu nghe là thấy miền Tây rồi đó. Còn hai là cái độ hiếm của nó, tức là bây giờ còn rất ít hoặc chỉ có ở miền Tây thôi. Trong đây người ta có trồng lát nè, lát thì nó cũng không có quá là quý hiếm nên mình không có gọi nó là sản vật được. Với thử thách 24 giờ này, những nhiệm vụ phụ của chúng ta sẽ là trong số những sản vật đó phải có ít nhất 3 con vật, 5 loại rau, hoa quả, trao đổi sản vật với 2 người dân địa phương và tự nấu ăn những sản vật mà mình tìm được. Mới chạy chút xíu thì gặp ngay sản vật đầu tiên. Đây chúng ta đang tiến gần một cái bụi rau mát rất lớn nha. Đây bông rau mát nha. Cái màu giống như bông lục bình nhưng mà rau mát thì mọi người sẽ thấy là cái lá nó nhìn giống cái mát, nó nhọn hơn và cái cây nó cũng thường nó sẽ cao hơn. Với lại bông rau mát thường nó sẽ gắn vô cái lá luôn và nó cao lên như vậy này. Giờ chắc mình nhổ một ít rau mát để tối về mình có thể nấu một món ăn từ nó luôn ha. Ngoài đây là đang là sông Tiền, sông lớn, giờ đang vô những cái nhánh sông nhỏ nè. Chú đi thả lưới bắt cá hay gì nè. Sản vật tiếp theo, một cái trái mà không có người miền Tây nào không biết hết, trái bần. Cái cây này nó chỉ mọc ở những cái nơi mà bãi bồi, đất nghèo nàn, với lại cũng ít có trồng trọt chăn nuôi được á, nên người ta đặt theo cái vị trí nó sống á mọi người, kiểu bần bần á. Ok, giờ mình sẽ bẻ một vài trái nha để làm nguyên liệu cho cái món ăn tối nay. Nói về bần này á thì cái vị nó cũng chua lắm, ta cũng để nấu canh chua nè, người ta cũng ăn vậy chấm muối ớt này cũng ngon. Đặc điểm sinh học đặc biệt của trái bần á, một chút xíu mình gặp khi mà nước nó xuống đi, mình sẽ chỉ cho các bạn coi. Mình định lủi vô hỏi chú coi có bắt được gì không. Có cá không chú? Dạ. Không có cá nhưng mà phát hiện sản vật tiếp theo nha. Đây là bông điên điển, gọi là một đặc sản của miền Tây này. Có thể nấu canh chua, bóp gỏi rồi này kia cũng rất là ngon. Một sự thật thú vị là điên điển là cây họ đậu. Điều này có nghĩa là rễ nó có nốt sừng và nó có cái vi khuẩn cộng sinh, nó sẽ giúp cố định nitơ, cố định đạm trong không khí á. Tức là những cái cây điên điển trồng hoặc là những cái cây đậu người ta trồng á, nó sẽ giúp cải tạo đất. Nó sẽ lấy nitơ trong không khí có sẵn nè và nó chuyển hóa thành đạm. Có cá không chú? Có cá không? Vô đây có loại cá nào sản vật ở đây không? Ôi. Có cá chạch nữa. Đây là cá chạch nha. Cái điều đặc biệt của con cá chạch này là ngoài nó thở bằng men á, mà nó cũng có thể hô hấp qua ruột nữa mọi người. Nên nó sẽ có thể sống ở dưới bùn hay này kia, nó sẽ lấy oxy được những cái vùng mà ít oxy. Đây còn nhỏ nha, hồi xưa ở dưới mình là nhiều con bự lắm. Ngon quá, giờ mình tính cá chạch là một loại sản vật nha mọi người. Cảm ơn. Đi. Dạ được một con rồi. Bên kia là có môn kìa. Mấy này thì bình thường quá, không gọi là sản vật được. Bông so đũa này mọi người, bông so đũa ta luôn á, giống như bông điên điển vậy á. Nó cũng là cái cây họ đậu, cũng để nấu canh chua. Canh chua này nó có cái vị cũng đắng đắng, ăn ngon lắm, hơi bị đã. Mọi người đoán mình thực hiện thử thách nấu món gì tối nay chưa? bông so đũa cũng phổ biến nên mình không có tính nha. Chú Cái anh nói mình là người miền Tây vậy chứ có nhiều các cây mà hồi xưa mình không biết cái tên luôn mọi người. Với lại á, mỗi một cái tỉnh, mỗi một khu vực á, người ta sẽ kêu cái tên khác nhau. Thì ở miền Nam kêu vậy, ở miền Bắc nó kêu khác. Bây giờ tìm thấy một cái tiếp theo rồi nha. Tìm được cà na rồi nha. Cái này thì bên khu mình giờ không có còn, nhưng mà bây giờ Đồng Tháp thì thấy vẫn còn mấy cây mọc ven sông nè. Mấy cây này là cây ưa nước. Cái trái này á, người ta dầm ra, người ta ăn với muối ớt đồ này kia mọi người, hoặc là ngâm. Cái trái này á, ăn á, nó thật ra nó cũng tốt, tại vì nó có cái chất tannin á. Cái chất đó nó sẽ tạo ra cái độ đắng đắng mà nhẫn nhẫn của cái trái này. Cái chất đó là cái chất mà dạng như là nó sẽ giúp chống oxy hóa, kháng viêm rồi này kia. Sản vật tiếp theo, cà na. Đây là lá cách không có tính đặc sản, quay cho mọi người coi thôi. Thơm quá.
Này để ăn bánh xèo này kia, ok. Một loại sản vật tiếp theo là trái bình bát. Cái này là sản vật á, tại vì không phải nó là cái gì đó quý hiếm, nhưng mà nó là một cái mà mình nghe nói là biết miền Tây liền, và hầu như người miền Tây ai cũng biết trái bình bát hết nha. Cái trái này là nó còn non, thì không biết là chút xíu mình có gặp cái trái chín không. Rốt cuộc thì mình không có kiếm được trái bình bát nào chín hết á, nên lên Sài Gòn mình săn tìm để kiếm mấy trái chín cho mọi người coi nè. Cái này mà dầm nước hết bài luôn, mát lắm. Và mọi người biết gì chưa? Chúng ta đã hoàn thành được một nhiệm vụ nhỏ, đó là tìm ra được 5 loại hoa quả rồi đó. Ổn không? Ổn không? Hỏi thử rồi có con gì không anh? Dạ cho con quay phim chút được không? Câu gì chưa biết nha, để coi có sản vật nào mình có thể trao đổi được không. Cho con quay. Ôi. Đây là cá dồ nha mọi người, nhưng mà mình có thể gọi chung nó là cá da trơn á. Và tại sao nó không có vảy? Con cá da trơn này nó không có vảy á, tại vì cái điều kiện sống của nó thường nó sẽ ở trong những cái sông gạch nhiều phù sa, nhiều bùn nè, nó không có vảy, nó có cái lớp gọi là cái lớp nhầy á, trơn dày để mà nó kháng vi khuẩn nấm bệnh, với lại nó sẽ giảm ma sát, nó sẽ trường vô bùn nó tốt hơn. Thì thường cái môi trường sống của tụi nó cũng vậy, nó cũng sẽ ở trong bùn, nó cũng sẽ có những cái hang bùn này kia đó. Và đây mình được cũng tính cái này là một sản vật miền Tây nha. 2 con rồi đó. Dạ con gửi lại. Con cảm ơn nhiều nha. Mình cũng xếp cá da trơn là một trong những loại sản vật của miền Tây, tại vì á đồng bằng sông Cửu Long này là cái vựa xuất khẩu cá da trơn lớn nhất nước mình luôn. Tìm được cá da trơn từ chú nên chúng ta cũng hoàn thành nhiệm vụ trao đổi 2 sản vật với người dân địa phương rồi nha. Rặng trăm bầu. Đây người ta phơi lục bình kìa mọi người. Là phơi cái này để làm đan lục bình này cái kiểu nè. Nhưng mà người ta thấy lục bình rất là nhiều, nên ra người dân ở đây cái sinh nhai của họ một phần cũng là cái nghề cắt lục bình đó, rồi phơi khô đem bán. Bây giờ mọi người biết cách phân biệt lục bình với rau mát chưa? Đây mình thấy có một cây cóc nè, nó mọc cũng ngay bờ mé sông nè, cũng trái quá trời trái luôn. Dạ sản vật tiếp theo, một trái mà mọi người cũng ít gặp, giờ ít gặp rồi, thành phố cũng ít gặp hơn nữa, đó là trái sung. Này cũng tính là một loại sản vật nha, tại vì đâu có dễ kiếm mấy cái này. Mọi người gọi nó là trái nhưng mà thật ra nó là cái cuốn hoa phình to ra, và nó ở dưới đất đó, nó có cái lỗ để mà côn trùng nó chui vô đó, nó thường phóng vô rất nhiều cái hoa nhỏ li ti trong đó đó, chứ không phải nó là cái trái nha. Mình gọi là trái nhưng mà nó là cái hoa phình to đó. Và bây giờ mình sẽ tới một cái loại bây giờ mọi người không có gặp nhiều đâu. Đây là dây tơ hồng. Mọi thấy mấy cái dây vàng vàng đó không? Người ta gọi cái này là dây tơ hồng. Và mọi người nghe nó là cái tên đẹp đẽ vậy thôi, chứ thật ra cái dây này là một loại dây ký sinh. Nó không có tự tổng hợp được chất dinh dưỡng giống như mấy cây quan hợp, mà nó phải hút chất dinh dưỡng từ những cái cây chủ á. Mà thường á là cái chỗ nào mà có dây tơ hồng nhiều nè, cái cây này nó không có khỏe, tại vì nó hút hết chất dinh dưỡng rồi mà. Và hai nhà có còn dây tơ hồng á thì comment cho mọi người biết chứ ha. Đây là bông hoa tiên điểu nè. Tiếng Anh người ta kêu nó là Bird of Paradise, là chim của thiên đường đó mọi người. Sản vật tiếp theo, cái này ăn không có được, nhưng mà nó cũng là một cái đặc trưng của sông nước miền Tây mình. Trái mù u. Mù này có rất nhiều dầu nha, có cái nhân trong này nè, mọi người đập ra, mọi người phơi khô, nó sẽ tiết ra dầu á, mình gói vô mấy cái bông gòn này kia, mình làm dầu mù u. Nhớ mại ha. Bên em hồi xưa hay chơi, nó rụng nước nhiều lắm. Ai muốn nghe mình hát một bài hát miền Tây không? Ghé chiếu cà pháo đã cắm sào bờ chân ngã vai. Chiều xuống đứng bên cầu nghe sóng biển, sóng sông nắng thu vàng chiếu rạc bên bờ, Kiên Giang mình đẹp làm sao. Trái lê, quay. Người biết trái này là trái gì không? Nó thơm. Đây là trái lê, người ta hay gọi là trái lý á. Gặp được cái này mình vui lắm mọi người, tại vì bây giờ hồi xưa nhà mình còn một cây, nhưng mà bây giờ thì nó cũng hết luôn rồi. Gặp được như vậy là hên lắm á. Mọi người ở miền Tây thì có ai biết trái này không? Đây là những trái mà còn non nè. Giờ mình sẽ mở ra cho mọi người xem nè. Này là ăn được rồi. Wow, hiếm lắm mới gặp trái này nha.
Đây chắc chắn là một loại sản vật đặc sắc của miền Tây rồi đó. Ngon. Mà cái này á khi nó chín hơn nữa nó sẽ thơm lắm, thơm hơn nữa. Không biết tuổi thơ của ai có gắn liền với cái trái này không? Nếu mà nhà ai có trồng cái cây này á thì sẽ nhớ mùi thơm nó như thế nào, đúng không? Rất là thơm luôn. Cái trái nãy mình ăn là chưa có chín lắm mà nó còn thơm dào dạt luôn. Đây là vú sữa. Tiếc là nó không có trái. Thực ra bây giờ trái mà chìa ngang sông về cũng bị lụm hết mọi người ơi. Và đây là cái bần nè. Còn này chính là rễ bần. Thì một đặc điểm sinh học thú vị của bần á, là rễ của bần nó sẽ mọc ngược. Để làm gì? Để nó hô hấp, tức là nó sẽ mọc ngược lên để mà nó lấy khí oxy nè, để nó có thể thở được đó. Bần á, nó cũng là một loại cây giữ đất, tức là sẽ giữ đất, giữ phù sa, và đặc biệt là nó cũng là nhà cho tôm cua cá rồi á mọi người. Dạ, cái bần yêu quý của chúng ta. Xin cảm ơn. Đang chạy thì bắt gặp một cái cây lạ nè mọi người. Đây cũng là một loại cây lạ nha. Người miền Tây thì chắc là biết kêu là gì á. Mình thì tự nhiên mình quên tên mất tiêu rồi. Mọi người ai biết cây này cây gì thì nhớ comment vô nha. Sau đây mình sẽ tạo những cú máy thú vị ấn tượng để giữ chân mọi người xem video. Này là rau nhút nè. Và cái rau nhút này cũng ăn canh chua này kia, ăn sống vẫn được luôn nha mọi người. Cái mùi rau nhút đúng rồi đó. Và có một cái fact thú vị về rau nhút á, là cái lá rau nhút này nó cũng giống như lá mắc cỡ nè. Đụng nó sẽ khép lại để nó tự vệ, với cả nó hạn chế thoát nước á. Cũng một đặc tính sinh học thú vị của các loại cây thủy sinh là tụi nó đều luôn có những cái phao kiểu giống vậy nè, để mà giúp cho cọng rau nhút nó có thể nổi được trên mặt nước. Chúng ta còn thiếu một con vật nữa là hoàn thành nhiệm vụ săn 3 con vật rồi, nên là Sản vật tiếp theo đây là mình sẽ chủ động bắt nó luôn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ câu tôm sông. Câu thì mình chưa bao giờ câu á nên mình không có kinh nghiệm, nên phải nhờ anh Út trổ tài thôi mọi người ơi. Mình có gì ké nào có dính thì mình kéo lên, nó vậy đó. Cái nào là nó nặng nặng. Người ta nói vậy, đi câu là chúng ta sẽ học được bài học của sự kiên nhẫn. Giờ đợi thôi. Có tôm kìa mọi người, để coi nha. Quá đã. Đây là tôm càng xanh nha, nhưng mà con này còn non nè mọi người, thấy cái càng của nó hơi xanh xanh lên này nè. Đó, và đây cũng là một sản vật của miền Tây, tôm sông. Không biết mọi người tuổi thơ mọi người như nào, nhưng mà tuổi thơ của mình là ăn tôm tràn họng luôn á. Tại xưa ông nội mình hay đi bắt á, nên lần nào về cũng cả ký. Một mình ăn không mà, mình là cháu đầu tiên nên ăn nhiều lắm. Đau mày. Trời ơi, có content rồi, content tự tìm tới, khổ quá. Buông ra con ơi, buông ra. Ui da. Chúng ta bắt đầu chuẩn bị tiến vô một cái nhánh sông nhỏ. Tiếp tục. càng về cuối ngày thì cũng khó bắt gặp sản vật hơn, nhưng mà may mắn lại tới nha. Một sản vật tiếp theo mà chúng ta đã tìm được, bình bát dây, là cái trái đỏ đỏ đó mọi người. Bây giờ nó ở cao quá, bây giờ phải leo lên thôi. Cái này nhầm nhò gì. Hành động được thực hiện bởi chuyên gia, không có khuyến khích mọi người làm theo nha. Bây giờ không. Tại có tụi ông nên mình quyết định tìm cái cách khác để bẻ cái trái này. Đây là bình bát dây. Ở dưới miền Tây mình kêu này là bình bát dây nè. Nó không có giống cái bình bát hồi nãy nha. Thì cái trái này á, ăn nó cứ chua chua ngọt ngọt cũng ngon lắm. Hồi xưa tuổi thơ mọi người hay ở miền Tây thì sẽ hái cái trái này ăn nhiều đúng không?
Đây là trái lúc nó còn chưa chín nè, nhìn y chang với dưa leo không? Dấu ông chích nãy đỏ lên rồi nè mọi người. Hãy nhớ like, share và subscribe thiệt nhiều để ủng hộ tinh thần của mình, để có thiệt nhiều clip hay ho và phiêu lưu hơn nữa nha mọi người. Trời. Đố mà biết cái bông này là bông của trái gì nè. Đây là trái gấc. Khi mà chín thì trái nó sẽ đỏ tươi đẹp đẽ vậy nè. Cái này thì người ta chỉ dùng làm màu tự nhiên á. Gấc cũng dễ kiếm ngoài chợ nên mình không có tính nha. Chó kìa, chó bơi qua sông kìa. Hello. Và đây là trái giác. Ây da. Đây, zoom cận vô cho mọi người thấy này. Trái giác. Có ai nhớ trái giác không ha? Đây cũng lần đầu mình ăn trái giác nha. Thử coi nó như nào. Giống nho ha. Kiểu như ăn nho vậy á mọi người. Nhiều tí rồi xong rồi quay tím lưỡi. Ăn giác nhiều là mọi người sẽ bị vậy nè. Vậy là chúng ta đã tìm được là 14 loại sản vật rồi đó, chỉ còn thiếu một cái nữa thôi là đủ 15 loại sản vật đặc sắc của sông nước miền Tây rồi đó. Và đây, sau một tiếng chạy xuồng tiếp theo. Đây là một cái bụi dứa rất lớn này mọi người, dứa khác thơm nha, nó không cùng họ với nhau đâu. Đây là hoa dứa nè mọi người thấy không? Là những cái hoa này sẽ thành trái dứa. Mình cũng coi dứa là một loại sản vật miền Tây, tại vì bây giờ hiếm thấy quá. Chỉ là mình đi 24 giờ này cũng khó mà thấy được có cái cây nào có trái. Ai tiếc quá, nếu mà được gặp trái dứa ngoài đời đẹp lắm. A few moments later. Ơi mưa lớn quá mọi người ơi. Mưa trắng đường luôn, không thấy đường đằng trước luôn. Giờ chúng ta đã tìm được trái dứa nha mọi người. Bây giờ mưa lớn quá không có micro nên giờ quay chai nha, nên ráng nghe nha. Đó, trái dứa là mọi người thấy chưa? Mưa quá. Khi trái dứa này nó chín nó sẽ chuyển thành màu cam rồi màu đỏ, và nó rất có nhiều công dụng tốt cho sức khỏe nha. Nên cái trái này bây giờ ít gặp lắm. Và đây cũng xếp là một trong những sản vật đặc sắc của miền Tây nha mọi người. Và chúng ta tìm được sản vật này khi mà trời mưa rất lớn luôn. Mình coi như là đây là một niềm lành. Hy vọng là video này sẽ được triệu view. Trộm vía là chưa đầy 24 giờ nhưng mà chúng ta đã săn tìm được 15 loại sản vật đặc sắc của sông nước miền Tây nha mọi người. Nhưng mà chúng ta chỉ còn nhiệm vụ là tự nấu tự ăn những sản vật mình tìm được. Và kết thúc ở chợ nổi Cái Răng, Cần Thơ. Rất xa ở đây nha mọi người. Và nhớ coi hết video để xem phần quà mình dành tặng cho các bạn là gì nha. Đó mọi người thấy khi mà miền Tây mùa nước nổi thì cái văn hóa nó vậy á, nên ai muốn trải nghiệm văn hóa mùa nước nổi thì tới miền Tây nha. Giờ trời cũng sắp tối rồi, chúng ta sẽ kiếm một cái chỗ để đậu xuồng vô và tiếp tục thử thách 24 giờ này của mình đến với The Costco. Ngoài vì các bạn được cùng mình phiêu lưu khám phá khắp mọi nơi và học thêm nhiều kiến thức hay ho thú vị, thì trong tương lai gần chính các bạn sẽ là những người được trải nghiệm trực tiếp những cái hoạt động này thông qua The Costco Tour. Hẹn gặp lại các bạn trong cái The Costco Tour gần nhất và nhớ đăng ký để đi tour nha. Hello mọi người, giờ là trời tối rồi nè. Thì mình có một thử thách phụ là tự nấu tự ăn những cái sản vật mà mình tìm được. Mọi người coi tới giờ có biết cái món mình định nấu là món gì không? Canh chua. Ở miền Tây là phải nấu canh chua. Rồi giờ bắt Mai làm ơi, ăn uống lẹ đói bụng quá. Mấy cái dụng cụ này là mình mượn của bè cá cặp mé sông hết nè mọi người. Cái vần, rau nhút, bông xo đũa, yên điển giờ còn có nhúm vậy nè. Rau mát thì mình lấy cái non thôi. Giờ đợi nước sôi mình sẽ bỏ bần vô làm cho nó chua á. Đây food blogger. Nước sôi bỏ đường vô. Ê sao mà nó vô vị dữ vậy? Ô tao mà sắp mà câu được á, và nó nhỏ quá nên thả luôn rồi. Nên nay mình ăn canh chua chay. Để lịch
Thấy được rồi, đói bụng quá à, làm luôn. Giờ mình sẽ bỏ rau. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ mì gói vô. Đây là mì canh chua mùa canh chiên. Được rồi mọi người ơi, tắt bếp. Đó, mì. Có đây có sản vật mình tự lấy không này nha mọi người. Mời mọi người ăn cơm, mời mọi người ăn mì. Nó làm sao ta? Ăn no là ok. Ăn lẹ đi ngủ. Vậy là coi như mình đã hoàn thành cái nhiệm vụ nhỏ, đó là tự nấu tự ăn những cái sản vật mà mình kiếm được rồi nha. Mới còn phải thức thiệt sớm để chạy qua chợ nổi Cái Răng Cần Thơ nữa. Giờ được khoảng 15 tiếng rưỡi. Mình còn khoảng 8 tiếng rưỡi nữa. Ngủ chắc vài tiếng rồi tranh thủ chạy qua bển, mà bển chắc khoảng 5 tiếng á. Ăn xong rồi giờ dọn ổ ngủ mọi người ơi. Dân miền Tây có gì chơi đó. Chúc mọi người ngủ ngon. Sắp xong thử thách 24 giờ này rồi. Nhớ coi tới cuối để nhận phần quà đặc biệt mình dành cho các bạn nha. Ok. Bye. Hello mọi người, ngủ được mấy tiếng thì giờ mình dậy rồi nè. Bây giờ mình đang chạy qua Cái Răng Cần Thơ. Bây giờ là còn chưa đầy 4 tiếng nữa là sẽ kết thúc thử thách 24 giờ này rồi. Hy vọng là sẽ chạy qua bên Cái Răng kịp. Này là rạng sáng nên chợ cũng bắt đầu mọi người dọn hàng, họp chợ này kia kiểu luôn rồi nè mọi người. Giờ này mọi người còn ngủ nè. Và bây giờ mọi người nhanh ra, mặt trời bắt đầu ló dạng rồi đó. Chúng ta sắp đón những ánh bình minh đầu tiên trên dòng sông Hậu nha. Không phải là sông Tiền đó. Và chúng ta đã tới chợ nổi Cái Răng, một trong những địa điểm du lịch đặc sắc nhất của Cần Thơ. Và đây cũng là điểm cuối trong hành trình 24 giờ săn tìm sản vật sông nước. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong chuyến đi này. Và đây là phần quà đặc biệt mà mình dành tặng cho các bạn nè. Khi video này được 1000 like thì mình sẽ chọn ra ngẫu nhiên một bạn trong comment để mời cùng đi miễn phí với mình trong chuyến đi tiếp theo. Có thể là bắt hải sản bên biển miền Trung nè, bắt cua ở đường ngập mặn Cà Mau, thả rùa ở Côn Đảo, hoặc là vượt ngắm nước cao Tây Bắc đó. Còn bây giờ thì team mình đi kiếm cái gì ăn cái đã. Đói bụng quá trời rồi. Có gì vậy chị? Hủ tiếu con, hủ tiếu. Rồi bây giờ đồng hồ cũng là 23 tiếng rưỡi rồi nè. Còn khoảng nửa tiếng nữa là sẽ hết 24 giờ. Thử thách hoàn thành nha. The Có Show là show giải trí kết hợp phiêu lưu khám phá khoa học tự nhiên đầu tiên ở Việt Nam. Hãy bấm đăng ký và chia sẻ tình yêu thiên nhiên và tinh thần phiêu lưu này tới nhiều người nữa nha.